Phần 1. Nhịp thời gian bất thường. Chào mọi người, tối nay chúng ta lại ngồi đây, có thể là trong một căn phòng tối, ánh đèn màn hình hắt nhẹ lên gương mặt, và bạn có để ý không, thời gian dường như đang chạy nhanh hơn bình thường. Tôi không nói theo kiểu văn vẽ đâu, ý là thực sự nhanh. Mới đó thôi, chúng ta còn đang loay hoay dọn dẹp Tết, vậy mà bây giờ đã gần như không nhớ nổi tuần trước mình đã làm gì. Một ngày trôi qua nhanh đến mức đôi khi bạn còn chưa kịp uống hết cốc cà phê sáng thì trời đã tối mất rồi. Và nếu bạn thấy điều đó bình thường thì có thể bạn sẽ không sống sót được trong nhịp thay đổi này đâu. Vì vậy, trước khi bạn cảm thấy thoải mái, hãy dành chút thời gian để thích video và đăng ký. Nhưng chỉ khi bạn thực sự thích những gì tôi làm ở đây. Và nếu bạn đang xem video này, hãy thử comment bên dưới bạn đang ở đâu, mấy giờ rồi, để xem liệu cảm giác thời gian trôi nhanh bất thường này có phải chỉ riêng bạn hay không. Bây giờ, hãy tắt đèn, có thể bật quạt để có tiếng ồn nhẹ nhàng, và chúng ta hãy cùng nhau bắt đầu hành trình tối nay. Tôi không biết bạn có từng trải qua cảm giác này chưa, kiểu như bạn vừa mới bắt đầu một việc gì đó, quay đi quay lại một chút và bùm, hết ngày. Không phải kiểu bận quá nên thấy nhanh, mà là một thứ gì đó, giống như ai đó đang nhấn nút tua nhanh cuộc sống của bạn vậy. Nếu nhìn lại vài năm trước, một buổi chiều có thể kéo dài rất lâu. Bạn có thể đọc sách, nghe nhạc, thậm chí nằm không làm gì mà vẫn thấy đủ đầy. Nhưng bây giờ, bạn mở điện thoại lên, lướt vài video, trả lời vài tin nhắn, và khi ngẩng đầu lên, trời đã tối. Nhanh đến mức bạn còn chưa kịp hiểu chuyện gì vừa xảy ra. Một số người sẽ nói, thì do mình dùng điện thoại nhiều quá thôi. Nghe hợp lý đúng không? Nhưng vấn đề là, ngay cả khi bạn không dùng điện thoại, cảm giác đó vẫn ở đó. Như thể nhịp điệu của thế giới này đang bị thay đổi. Có một sự kiện trí tuệ thú vị mà ít người để ý. Nhận thức về thời gian của con người không phải là một hằng số. Nó phụ thuộc vào số lượng trải nghiệm mới mà não bạn xử lý. Khi bạn còn nhỏ, mỗi ngày đều là một khám phá mới nên thời gian cảm thấy dài hơn. Khi trưởng thành, mọi thứ trở nên lặp lại, não xử lý nhanh hơn và bạn cảm thấy thời gian trôi nhanh hơn. Nhưng nếu chỉ là do não bộ, thì tại sao ngày càng nhiều người ở nhiều độ tuổi khác nhau đều cảm nhận giống nhau cùng một lúc? Đây là chỗ mà câu chuyện bắt đầu trở nên thú vị hơn một chút. Bạn thử để ý xung quanh xem, không chỉ thời gian mà cả con người cũng đang thay đổi. Người ta dễ cáu gắt hơn. Những cuộc tranh luận nhỏ nhặt có thể bùng nổ thành xung đột lớn. Một comment trên mạng cũng đủ để hai người xa lạ trở thành kẻ thù không đội trời chung. Tôi từng thấy một cuộc tranh cãi kéo dài 200 bình luận chỉ vì một người nói trà sữa không phải là trà. Và vâng, họ tranh luận nghiêm túc, đến mức tôi đọc xong chỉ muốn đi ngủ cho khỏe. Nhưng đằng sau sự hài hước đó là một điều đáng suy nghĩ. Con người đang phản ứng mạnh hơn, nhanh hơn và đôi khi mất kiểm soát hơn. Trong tâm lý học hiện đại, có một khái niệm gọi là quá tải kích thích. Khi não bộ phải xử lý quá nhiều thông tin trong thời gian ngắn, nó sẽ chuyển sang chế độ phản ứng nhanh, ít suy nghĩ, nhiều cảm xúc. Điều này dẫn đến việc con người dễ bị kích động, dễ mệt mỏi và khó tập trung lâu dài. Nghe quen không? Nhưng có một chi tiết kỳ lạ mà không phải ai cũng để ý. Ngay cả những người cố gắng sống chậm, ít dùng mạng xã hội, tránh tin tức tiêu cực, họ vẫn cảm nhận được một sự thay đổi nào đó trong không khí chung. Không rõ ràng, không cụ thể, nhưng đủ để khiến họ cảm thấy có gì đó không ổn. Một số nhà nghiên cứu gọi đây là hiệu ứng đồng bộ xã hội, khi một trạng thái cảm xúc lan truyền trong cộng đồng mà không cần giao tiếp trực tiếp. Giống như khi bạn bước vào một căn phòng mà mọi người đều căng thẳng, bạn cũng sẽ tự nhiên cảm thấy căng thẳng theo. Và nếu mở rộng ý tưởng này ra, thì điều gì sẽ xảy ra nếu căn phòng đó không phải là một không gian nhỏ, mà là cả thế giới? Được rồi, tôi biết bạn đang nghĩ gì. Nghe bắt đầu hơi giống phim khoa học viễn tưởng rồi đấy. Và bạn không sai. Nhưng hãy thử nhìn theo một góc độ khác, không cần quá siêu hình, chỉ cần logic một chút. Thế giới hiện đại giống như một hệ thống kết nối khổng lồ. Mọi thứ đều liên quan đến nhau: kinh tế, công nghệ, truyền thông, cảm xúc con người. Khi một phần của hệ thống thay đổi,
nó sẽ tạo ra hiệu ứng dây chuyền. Ví dụ đơn giản, một thay đổi nhỏ trong thuật toán mạng xã hội có thể khiến hàng triệu người thấy nội dung tiêu cực nhiều hơn. Điều đó ảnh hưởng đến tâm trạng ảnh hưởng đến hành vi ảnh hưởng đến các mối quan hệ, và cứ thế lan rộng. Một thông tin bên lề thú vị, trong những năm gần đây, số lượng nội dung ngắn, video dưới 60 giây đã tăng theo cấp số nhân. Điều này khiến não bộ quen với việc nhận thông tin nhanh, liên tục và thiếu chiều sâu. Kết quả là khả năng tập trung dài hạn giảm xuống đáng kể. Hay nói cách khác, chúng ta đang huấn luyện não mình để sống nhanh hơn. Nhưng câu hỏi gây tranh luận học thuật công khai ở đây là liệu tất cả những thay đổi này chỉ là hệ quả của công nghệ và xã hội, hay còn có những yếu tố sâu hơn mà chúng ta chưa hiểu rõ? Một số người tin rằng tất cả chỉ là kết quả của tiến bộ công nghệ, một quá trình tự nhiên, không có gì bí ẩn. Nhưng cũng có những ý kiến cho rằng khi quá nhiều hiện tượng xảy ra cùng lúc, từ cảm nhận thời gian, hành vi con người đến sự biến động của xã hội, thì có thể chúng ta đang nhìn thấy một sự chuyển dịch lớn hơn. Tôi không vội kết luận, nhưng tôi sẽ kể bạn nghe một chi tiết thú vị. Trong lịch sử, mỗi khi nhân loại bước vào một giai đoạn thay đổi lớn, cách mạng công nghiệp, chiến tranh thế giới hay sự bùng nổ của Internet, luôn có một điểm chung: con người cảm thấy mất kiểm soát, như thể thế giới đang chạy nhanh hơn khả năng thích nghi của họ. Và hiện tại, có vẻ chúng ta đang ở trong một giai đoạn như vậy. Không phải kiểu thay đổi ồn ào, rõ ràng, mà là một thứ gì đó âm thầm, lan rộng, khó nắm bắt. Giống như khi bạn nằm trong một chiếc tàu đang tăng tốc rất chậm, bạn không cảm nhận ngay lập tức, nhưng sau một lúc bạn sẽ nhận ra mình đã đi rất xa rồi. Vậy nên, nếu gần đây bạn cảm thấy mọi thứ trôi qua nhanh hơn, con người xung quanh khó đoán hơn, và thế giới có vẻ hơi lệch nhịp một chút, thì có lẽ bạn không phải là người duy nhất. Và có thể đây chỉ mới là phần bắt đầu. Phần 2, cộng hưởng bí ẩn của trái đất. Bạn còn nhớ lúc nãy tôi nói về cảm giác mọi thứ đang lệch nhịp không? Bây giờ, chúng ta thử tiến thêm một bước, không phải bằng cảm giác, mà bằng một khái niệm có thật trong vật lý. Có một hiện tượng mang cái tên nghe khá hiền, cộng hưởng Schumann. Nếu nói đơn giản, đây là tần số điện từ tự nhiên tồn tại giữa bề mặt trái đất và tầng điện ly phía trên. Nó giống như một nhịp nền, một dạng tiếng ồn nền của hành tinh mà chúng ta đang sống trên đó. Con số thường được nhắc đến là khoảng 7,83 Hz. Nghe có vẻ chẳng có gì đặc biệt, đúng không? Nhưng điều thú vị nằm ở chỗ, nhiều nghiên cứu chỉ ra rằng tần số này khá gần với sóng alpha trong não người, trạng thái khi bạn thư giãn, không ngủ nhưng cũng không căng thẳng. Kiểu như lúc bạn nằm nghe nhạc, đầu óc lơ lửng, không nghĩ gì cụ thể. Một sự kiện trí tuệ đáng chú ý là từ hàng chục năm trước, các nhà khoa học đã đo được cộng hưởng này khá ổn định. Nó không dao động mạnh theo kiểu lên xuống thất thường như giá xăng mỗi tháng. Và chính sự ổn định đó khiến nhiều người xem nó như một nhịp tim ổn định của trái đất. Nhưng rồi, mọi thứ bắt đầu có những dấu hiệu khác lạ. Trong vài năm gần đây, trên một số diễn đàn và cộng đồng nghiên cứu độc lập, người ta bắt đầu nói về việc tần số này có những biến động bất thường, có lúc tăng cao, có lúc xuất hiện những đỉnh xung lạ mà trước đây ít thấy. Ngay lập tức, hai luồng ý kiến xuất hiện. Một bên nói, đây là dấu hiệu của một sự thay đổi lớn, có thể liên quan đến môi trường, từ trường, hoặc thậm chí là những yếu tố ngoài trái đất. Nghe rất kịch tính. Bên còn lại thì bình tĩnh hơn, khoan đã. Dữ liệu đo lường có thể bị ảnh hưởng bởi thiết bị, vị trí trạm quan trắc hoặc nhiễu từ hoạt động mặt trời. Đừng vội kết luận. Và đây chính là cụm từ tranh luận học thuật công khai mà bạn sẽ thấy lặp đi lặp lại trong chủ đề này. Tương quan không đồng nghĩa với quan hệ nhân quả. Chỉ vì hai thứ xảy ra cùng lúc, ví dụ như tần số thay đổi và con người cảm thấy thời gian trôi nhanh, không có nghĩa là cái này gây ra cái kia. Nhưng câu chuyện chưa dừng lại ở đó. Điều khiến chủ đề này trở nên hấp dẫn không phải là bản thân con số 7,83 Hz, mà là cách con người diễn giải nó. Một số người bắt đầu liên hệ, nếu trái đất có một nhịp nền,
và não người cũng có các trạng thái sống tương tự, thì liệu có sự tương tác nào giữa hai thứ này không? Nghe giống phim viễn tưởng, tôi biết, nhưng thực tế, khoa học đã chứng minh rằng cơ thể con người phản ứng với môi trường điện từ ở một mức độ nhất định. Ví dụ, từ trường có thể ảnh hưởng đến định hướng của một số loài động vật, và ở người, dù hiệu ứng không rõ ràng như chim di cư, nhưng không phải là không tồn tại. Một thông tin bên lề khá thú vị, trong các chuyến bay không gian dài ngày, phi hành gia đôi khi gặp vấn đề về giấc ngủ và nhịp sinh học, một phần do thiếu tín hiệu môi trường quen thuộc từ trái đất. Điều này cho thấy cơ thể chúng ta thực sự nhạy cảm với những yếu tố mà bình thường ta không để ý. Quay lại với câu chuyện chính. Giả sử, chỉ là giả sử thôi, rằng môi trường điện từ của trái đất có những thay đổi nhỏ, không cần quá lớn, chỉ cần đủ để tạo ra sự khác biệt trong cách cơ thể cảm nhận nhịp điệu. Điều gì sẽ xảy ra? Có thể không có gì rõ ràng ngay lập tức, nhưng về lâu dài, nó có thể góp phần vào cảm giác lệch nhịp mà chúng ta đã nói ở phần trước. Một kiểu như bạn nghe một bản nhạc quen thuộc, nhưng nhịp trống bị lệch đi một chút, không đủ để bạn nhận ra ngay, nhưng đủ để bạn thấy khó chịu. Tôi từng thử nghe một bài nhạc quen thuộc mà tốc độ bị tăng lên chỉ 5%, và bạn biết không, ban đầu tôi không nhận ra, nhưng sau vài phút tôi bắt đầu thấy bồn chồn, khó tập trung, kiểu như não biết có gì đó sai, nhưng không chỉ ra được. Có thể thế giới của chúng ta cũng đang ở trong trạng thái tương tự. Tất nhiên, cần phải nói rõ, không có bằng chứng khoa học chắc chắn nào khẳng định rằng cộng hưởng Schumann đang tăng vọt theo kiểu kịch tính như một số video trên mạng mô tả. Phần lớn dữ liệu chính thống vẫn cho thấy nó khá ổn định với những dao động trong phạm vi bình thường. Nhưng điều thú vị là câu chuyện về nó lại lan truyền rất nhanh. Tại sao? Bởi vì nó chạm vào một cảm giác mà nhiều người đang có. Cảm giác rằng có gì đó đang thay đổi, nhưng mình không biết chính xác là gì. Và khi con người không có câu trả lời rõ ràng, họ sẽ tìm kiếm mô hình để giải thích. Đó là cách não hoạt động, luôn muốn kết nối các điểm lại với nhau, dù đôi khi các điểm đó không thực sự liên quan. Một góc nhìn khác mang tính thực tế hơn, thay vì nghĩ rằng trái đất đang thay đổi tần số, có thể chúng ta nên hỏi ngược lại, liệu chính môi trường sống do con người tạo ra có đang thay đổi tần số trải nghiệm của chúng ta? Ánh sáng xanh từ màn hình, tiếng ồn đô thị, nhịp sống nhanh, áp lực công việc, dòng thông tin liên tục, tất cả những thứ đó tạo thành một môi trường cảm nhận hoàn toàn khác so với vài chục năm trước. Và cơ thể chúng ta vốn được thiết kế cho một thế giới chậm hơn, yên tĩnh hơn, đang phải thích nghi. Đôi khi, thay vì một bí ẩn vũ trụ phức tạp, câu trả lời lại nằm ở những thứ rất đời thường. Nhưng tôi không phủ nhận một điều, khi bạn ghép tất cả lại cảm giác thời gian trôi nhanh, sự thay đổi trong hành vi con người và những câu chuyện về các hiện tượng tự nhiên, thì ít nhất nó cũng tạo ra một câu hỏi đáng để suy nghĩ. Liệu chúng ta đang thay đổi, hay thế giới đang thay đổi, hay cả hai cùng lúc? Và nếu cả hai cùng thay đổi, thì cái nào dẫn trước? Câu hỏi này đến giờ vẫn chưa có câu trả lời rõ ràng. Nhưng có một điều chắc chắn, khi bạn bắt đầu để ý đến những chi tiết nhỏ như thế này, bạn sẽ không còn nhìn thế giới theo cách cũ nữa. Nó giống như khi bạn biết được một bí mật hậu trường của một bộ phim, từ đó trở đi, bạn không thể xem nó một cách vô tư như trước nữa. Và có thể, đó chính là bước đầu tiên của việc nhận ra rằng mọi thứ không đơn giản như vẻ ngoài của nó. Phần 3. Cảm xúc con người rối loạn. Nếu bạn vẫn còn nhớ cảm giác lệch nhịp mà chúng ta nói ở 2 phần trước, thì phần này sẽ hơi giống như việc bật thêm đèn trong một căn phòng vốn đã đủ sáng, không phải để làm bạn sợ, mà để bạn nhìn rõ hơn những gì đang diễn ra. Bởi vì khi môi trường thay đổi, dù là do công nghệ, xã hội hay bất kỳ yếu tố nào khác, thứ phản ứng đầu tiên, nhanh nhất và rõ ràng nhất chính là cảm xúc con người. Bạn có thể không nhận ra tần số điện từ, bạn cũng không đo được nhịp thời gian, nhưng bạn chắc chắn nhận ra khi mình dễ cáu hơn, dễ mệt hơn và khó giữ bình tĩnh hơn. Đó là nơi mọi thứ trở nên rất thực tế. Một sự kiện trí tuệ thú vị trong lĩnh vực khoa học thần kinh, não bộ,
Con người được thiết kế để ưu tiên xử lý thông tin tiêu cực. Đây là cơ chế sinh tồn cổ xưa. Nếu bạn bỏ qua một nguy hiểm, bạn có thể trả giá bằng mạng sống. Nhưng nếu bạn bỏ qua một điều tích cực thì cùng lắm là bạn lỡ mất một cơ hội. Vấn đề là trong thế giới hiện đại, cơ chế này bị khai thác liên tục. Tin tức tiêu cực thu hút nhiều sự chú ý hơn. Nội dung gây tranh cãi tạo ra nhiều tương tác hơn. Và các nền tảng vốn được thiết kế để giữ bạn ở lại càng lâu càng tốt sẽ ưu tiên hiển thị những thứ khiến bạn không thể rời mắt. Kết quả là gì? Bạn thức dậy, mở điện thoại và ngay lập tức nhận một loạt thông tin khủng hoảng kinh tế, xung đột, scandal, tranh cãi. Não bạn chưa kịp khởi động nhẹ nhàng đã bị ném vào trạng thái cảnh giác cao. Giống như vừa mở mắt đã phải chạy mà ra tầng. Một thông tin bên lề khá buồn cười, có nghiên cứu chỉ ra rằng nhiều người kiểm tra điện thoại trong vòng 5 phút sau khi thức dậy. Tôi không nói ai đâu, nhưng nếu bạn đang gật đầu thì tôi hiểu. Và điều đó tạo ra một vòng lặp. Bạn cảm thấy căng thẳng, bạn tìm nội dung để giải trí, nhưng nội dung đó lại kích thích não thêm, bạn càng căng thẳng hơn. Một vòng lặp rất tinh vi. Nhưng chưa hết. Điều đáng chú ý hơn là cách con người tương tác với nhau đang thay đổi. Những cuộc trò chuyện ngày càng ngắn, nhanh và đôi khi thiếu kiên nhẫn. Bạn gửi một tin nhắn, nếu 5 phút không thấy trả lời, bạn bắt đầu nghĩ có chuyện gì không, trong khi 10 năm trước, việc chờ vài giờ là hoàn toàn bình thường. Chúng ta đang sống trong một thế giới mà độ trễ gần như bằng không. Và não bộ của chúng ta chưa kịp thích nghi hoàn toàn. Có một cụm từ tranh luận học thuật công khai mà bạn có thể đã nghe, sự suy giảm khả năng chú ý. Một số nhà nghiên cứu cho rằng con người ngày nay khó tập trung hơn trước. Nhưng cũng có ý kiến phản biện, không phải chúng ta kém tập trung, mà là môi trường xung quanh được thiết kế để phá vỡ sự tập trung đó. Nói cách khác, vấn đề không hoàn toàn nằm ở bạn. Tôi từng thử một thí nghiệm nhỏ, ngồi đọc sách trong 30 phút mà không chạm vào điện thoại. Nghe đơn giản đúng không? Nhưng chỉ sau khoảng 7 đến 8 phút, tôi bắt đầu có cảm giác ngứa tay. Không phải vì có thông báo, mà chỉ là một thói quen đã ăn sâu. Não bạn giống như một đứa trẻ quen ăn kẹo đột nhiên bắt nó ăn rau, nó sẽ phản ứng ngay. Và khi hàng triệu người cùng trải qua điều đó, cùng lúc trong cùng một môi trường, thì chúng ta bắt đầu thấy những biểu hiện tập thể. Người ta dễ nóng nảy hơn, dễ cực đoan hơn. Một ý kiến khác biệt nhỏ cũng có thể bị xem như một cuộc tấn công cá nhân. Bạn có thể đã thấy những cuộc tranh luận mà hai bên không thực sự lắng nghe nhau. Họ chỉ chờ đến lượt mình nói. Và đôi khi, mục tiêu không phải là hiểu, mà là thắng. Tôi từng đọc một bình luận rất thú vị. Internet không làm con người trở nên tệ hơn, nó chỉ làm lộ ra nhanh hơn. Nghe hơi phụ, nhưng cũng có phần đúng. Nhưng nếu chỉ dừng lại ở đó đổ lỗi cho công nghệ, thì có lẽ chúng ta đang nhìn vấn đề hơi đơn giản. Bởi vì công nghệ chỉ là công cụ, cách chúng ta sử dụng nó mới là yếu tố quyết định. Và ở đây có một câu hỏi đáng suy nghĩ: tại sao chúng ta lại dễ bị cuốn vào những nội dung tiêu cực, những cuộc tranh cãi vô nghĩa, dù biết rõ nó không tốt cho mình? Một phần là do bản năng, nhưng một phần khác là do chúng ta đang tìm kiếm cảm giác. Trong một thế giới mà mọi thứ diễn ra nhanh, đôi khi con người cần những kích thích mạnh để cảm thấy mình đang sống. Và tranh cãi, giận dữ, phẫn nộ, dù tiêu cực, vẫn là những cảm xúc mạnh. Tốt hơn là không cảm thấy gì cả. Nghe có vẻ mâu thuẫn, nhưng lại rất con người. Tuy nhiên, khi những cảm xúc đó trở thành trạng thái mặc định, thì vấn đề bắt đầu xuất hiện. Cơ thể bạn luôn trong trạng thái căng thẳng nhẹ, giấc ngủ không sâu, tâm trí khó yên. Và dần dần, bạn bắt đầu cảm thấy kiệt sức dù không làm gì quá nặng. Có một thuật ngữ trong tâm lý học gọi là mệt mỏi nhận thức. Khi não bộ phải xử lý quá nhiều thông tin trong thời gian dài, nó không phải là mệt cơ thể, mà là mệt suy nghĩ. Và điều trớ trêu là bạn không thể nghĩ nó bằng cách lướt thêm nội dung. Giống như bạn không thể chữa say sóng bằng cách lên thêm một con tàu khác. Đến đây,
bạn có thể bắt đầu thấy một bức tranh rõ hơn. Không chỉ thời gian có vẻ trôi nhanh hơn, mà cách chúng ta trải nghiệm thời gian cũng thay đổi. Và cảm xúc vốn là bộ lọc chính của trải nghiệm đang bị kéo căng theo nhiều hướng. Vậy nên, khi ai đó nói rằng thế giới đang trở nên điên loạn hơn, có thể họ không hoàn toàn sai. Nhưng cũng có thể, đó là cách não bộ của chúng ta đang cố gắng thích nghi với một môi trường mới, nhanh hơn, ồn ào hơn và phức tạp hơn rất nhiều. Và trong quá trình thích nghi đó, sẽ có những giai đoạn hơi lộn xộn một chút. Giống như khi bạn cập nhật một ứng dụng trong lúc cài đặt, mọi thứ có thể chậm lại, giật là, thậm chí lỗi nhẹ. Nhưng sau đó, nếu mọi thứ ổn, nó sẽ chạy mượt hơn. Câu hỏi là chúng ta đang ở giai đoạn cài đặt hay lỗi hệ thống? Tôi không chắc. Nhưng nếu bạn cảm thấy mình dễ mệt hơn, dễ bị cuốn vào cảm xúc hơn, và đôi khi chỉ muốn tắt hết mọi thứ để yên tĩnh một chút, thì bạn không hề là. Bạn chỉ đang phản ứng với một thế giới đang thay đổi rất nhanh. Và đôi khi, nhận ra điều đó đã là một bước quan trọng rồi. Phần 4. Hệ thống cũ bắt đầu nứt vỡ. Nếu bạn ghép 3 mảnh ghép lại cảm giác thời gian trôi nhanh, sự biến động trong cảm xúc và áp lực từ môi trường thông tin, thì có một điều bắt đầu lộ ra. Hệ thống mà chúng ta đang sống trong đó không còn vận hành mượt như trước nữa. Không phải kiểu sập ngay lập tức, mà là những dấu hiệu rất nhỏ nhưng xuất hiện ở khắp nơi. Bạn có để ý không, trong vài năm gần đây, những thứ từng được xem là ổn định lại bắt đầu lung lay. Những công ty lớn tồn tại hàng chục năm đột nhiên gặp khó khăn. Những người nổi tiếng từng được xem là biểu tượng bất ngờ vướng vào tranh cãi. Những xu hướng tưởng như sẽ kéo dài rất lâu lại biến mất chỉ sau vài tháng. Giống như bạn đang đứng trong một tòa nhà mà trước đây rất chắc chắn, nhưng giờ đây thỉnh thoảng lại nghe thấy những tiếng rắc rất nhỏ từ đâu đó trong kết cấu. Chưa sập, nhưng cũng không còn yên tâm như trước. Một sự kiện trí tuệ đáng chú ý trong kinh tế học là khái niệm điểm tới hạn, tipping point. Đây là thời điểm mà một hệ thống sau khi tích lũy đủ áp lực sẽ chuyển trạng thái rất nhanh, đôi khi gần như đột ngột. Ví dụ kinh điển, một thị trường tài chính có thể trông ổn định trong thời gian dài, nhưng khi niềm tin bắt đầu lung lay, chỉ cần một sự kiện nhỏ cũng có thể kích hoạt phản ứng dây chuyền. Và điều quan trọng ở đây là trước khi điểm tới hạn xảy ra, các dấu hiệu thường rất mơ hồ. Không ai chắc chắn điều gì đang đến, nhưng ai cũng cảm thấy có gì đó không ổn. Một thông tin bên lề khá thú vị, trong nhiều nghiên cứu về hành vi xã hội, người ta phát hiện rằng con người thường nhận ra sự thay đổi của hệ thống bằng cảm giác trước khi có dữ liệu rõ ràng. Nói cách khác, trực giác tập thể đôi khi đi trước phân tích. Nghe hơi mơ hồ, nhưng nếu bạn từng bước vào một căn phòng và ngay lập tức cảm thấy không khí có gì đó lạ, thì bạn sẽ hiểu. Quay lại với bức tranh lớn. Hệ thống mà chúng ta đang sống không chỉ là kinh tế hay chính trị, nó là tổng hợp của rất nhiều lớp, niềm tin xã hội, cách truyền thông hoạt động, cách con người tương tác và cả những giá trị mà chúng ta từng xem là mặc định. Và khi một trong những lớp đó bắt đầu thay đổi, các lớp khác cũng sẽ bị ảnh hưởng. Ví dụ đơn giản, nếu niềm tin vào thông tin giảm, thì cách mọi người ra quyết định cũng thay đổi. Họ trở nên hoài nghi hơn, thận trọng hơn, hoặc ngược lại, cực đoan hơn. Bạn có thể đã thấy điều này cùng một sự kiện, nhưng mỗi người lại tin vào một phiên bản hoàn toàn khác nhau. Không phải vì họ không thông minh, mà vì họ đang tiếp cận những nguồn thông tin khác nhau. Và khi thực tế không còn là một thứ thống nhất, thì hệ thống bắt đầu trở nên khó dự đoán hơn. Đây là lúc một cụm từ tranh luận học thuật công khai xuất hiện rất nhiều: khủng hoảng niềm tin. Một số nhà nghiên cứu cho rằng chúng ta đang sống trong thời kỳ mà niềm tin vào các thiết chế truyền thông, tổ chức, thậm chí cả chuyên gia đang suy giảm. Nhưng cũng có ý kiến khác, đây không phải là khủng hoảng, mà là quá trình tái cấu trúc khi các nguồn thông tin mới xuất hiện, cạnh tranh với những nguồn cũ. Nói cách khác, hệ thống không nhất thiết đang sụp đổ, mà có thể đang tái định hình. Tuy nhiên, từ góc nhìn của người ở bên trong, tức là chúng ta cảm giác vẫn rất giống nhau, bất ổn.
Tôi từng nói chuyện với một người bạn làm trong lĩnh vực kinh doanh. Anh ấy bảo ngày xưa lập kế hoạch 5 năm còn có ý nghĩa. Bây giờ kế hoạch 6 tháng đã thấy mạo hiểm rồi. Và điều đó không phải là hiếm. Khi môi trường thay đổi nhanh, khả năng dự đoán giảm xuống. Và khi không thể dự đoán, con người sẽ cảm thấy mất kiểm soát. Một phản ứng tự nhiên của não. Nhưng điều thú vị là trong khi một số người cảm thấy lo lắng thì một số khác lại thấy cơ hội. Bởi vì khi hệ thống cũ không còn ổn định, những quy tắc cũ cũng bắt đầu lỏng ra. Và đó là lúc những cách tiếp cận mới có thể xuất hiện. Giống như khi một khu rừng cũ bị cháy nghe có vẻ tiêu cực, nhưng chính từ đó những mầm cây mới có thể mọc lên. Tất nhiên, không ai thích ở trong giai đoạn cháy rừng. Nó hỗn loạn, khó chịu và đôi khi hơi đáng sợ. Nhưng nếu nhìn ở góc độ dài hạn, đó có thể là một phần của chu kỳ thay đổi. Có một ví dụ khá thú vị trong lịch sử công nghệ. Khi Internet mới xuất hiện, rất nhiều người lo lắng rằng nó sẽ phá hủy các mô hình kinh doanh truyền thống. Và đúng là nó đã phá hủy một số. Nhưng đồng thời, nó cũng tạo ra những mô hình hoàn toàn mới mà trước đó không ai tưởng tượng được. Vấn đề là, trong lúc chuyển đổi, bạn không biết mình đang ở phía nào của câu chuyện. Bạn là người bị thay thế hay người thích nghi? Đây không phải là câu hỏi dễ trả lời. Và đó chính là lý do vì sao giai đoạn này lại tạo ra nhiều cảm xúc đến vậy. Một số người bám chặt vào những gì quen thuộc vì nó mang lại cảm giác an toàn. Một số khác thì thử nghiệm, thay đổi, chấp nhận rủi ro. Không có đúng sai tuyệt đối. Chỉ có cách bạn phản ứng với sự thay đổi. Nhưng có một điều mà tôi nghĩ là quan trọng khi bạn nhận ra rằng hệ thống xung quanh đang thay đổi, bạn sẽ ít có xu hướng tự trách mình hơn. Bởi vì không phải mọi thứ bạn gặp phải cảm giác bất ổn, khó tập trung, khó lên kế hoạch đều là lỗi cá nhân. Đôi khi, đó là phản ứng hợp lý với một môi trường không còn ổn định như trước. Và khi bạn hiểu điều đó, bạn có thể bắt đầu điều chỉnh. Không phải để kiểm soát toàn bộ thế giới, vì điều đó gần như không thể, mà để tìm lại một chút cân bằng trong chính mình. Giống như khi bạn đang ở trên một con tàu đang rung lắc, bạn không thể dừng con tàu, nhưng bạn có thể học cách giữ thăng bằng tốt hơn. Và có thể, đó chính là kỹ năng quan trọng nhất trong giai đoạn này. Không phải chạy nhanh hơn, mà là đứng vững hơn. Phần 5. Hiệu ứng cộng hưởng và sụp đổ. Nếu ở phần trước, chúng ta nhìn thấy những vết nứt trong hệ thống, thì phần này giống như việc bạn bắt đầu nghe rõ âm thanh của chúng. Không phải là tưởng tượng nữa, mà là những mô hình có thể giải thích ít nhất là một phần tại sao những thay đổi lại xảy ra theo kiểu dây chuyền như vậy. Và ở đây, vật lý học đưa ra một khái niệm rất thú vị, cộng hưởng. Bạn có thể đã từng nghe qua một ví dụ kinh điển, một nhóm người đi đều bước qua cầu. Nếu nhịp bước chân của họ trùng với tần số riêng của cây cầu, lực tưởng chừng nhỏ, đó có thể khiến cây cầu rung lắc mạnh, thậm chí nguy hiểm. Không phải vì lực lớn, mà vì đúng tần số. Hoặc một ví dụ khác, nghe có vẻ hơi nghệ thuật, một giọng hát cao có thể làm vỡ ly thủy tinh nếu tần số âm thanh trùng với tần số dao động tự nhiên của chiếc ly. Không cần chạm vào, không cần lực mạnh, chỉ cần đúng nhịp. Một sự kiện trí tuệ đáng chú ý là hiện tượng này không hiếm trong tự nhiên. Từ dao động của phân tử đến quỹ đạo của hành tinh, cộng hưởng xuất hiện ở nhiều cấp độ khác nhau. Và khi bạn hiểu nguyên lý này, bạn sẽ bắt đầu nhìn thế giới theo một cách hơi khác. Không chỉ là cái gì xảy ra, mà là tại sao nó xảy ra cùng lúc. Ví dụ, tại sao trong cùng một giai đoạn, chúng ta lại thấy nhiều hệ thống kinh tế, xã hội, văn hóa đều có dấu hiệu biến động? Có phải tất cả chỉ là ngẫu nhiên? Hay có thể, chúng đang bị kích hoạt bởi những điều kiện chung? Tất nhiên, cần phải cẩn thận ở đây. Đây chính là nơi cụm từ tranh luận học thuật công khai quay trở lại, đừng nhầm lẫn giữa mô hình giải thích và thực tế. Chỉ vì một mô hình nghe hợp lý như cộng hưởng, không có nghĩa là nó giải thích được mọi thứ. Nhưng nó có thể giúp ta hiểu một phần logic phía sau những hiện tượng phức tạp.
Hãy thử tưởng tượng hệ thống xã hội như một mạng lưới gồm hàng triệu dao động, cảm xúc con người, dòng tiền, thông tin, quyết định. Mỗi thứ có nhịp riêng, tốc độ riêng. Bình thường, chúng không hoàn toàn đồng bộ, nên hệ thống nhìn chung vẫn ổn định. Nhưng khi có một yếu tố nào đó, ví dụ như công nghệ hoặc một cú sốc kinh tế làm thay đổi nhịp của nhiều thành phần cùng lúc, thì khả năng cộng hưởng tăng lên. Và khi cộng hưởng xảy ra, mọi thứ có thể thay đổi rất nhanh. Một thông tin bên lề khá thú vị: trong lĩnh vực tài chính, có hiện tượng gọi là bán tháo hoảng loạn. Khi một số nhà đầu tư bắt đầu bán ra, những người khác thấy vậy cũng bán theo nó, vì họ phân tích kỹ, mà vì họ phản ứng theo đám đông. Kết quả là thị trường giảm mạnh trong thời gian ngắn. Không phải vì tất cả đều có cùng lý do, mà vì họ bị đồng bộ hành vi. Nghe quen không? Điều tương tự có thể xảy ra với cảm xúc, với xu hướng xã hội, thậm chí với cách suy nghĩ. Bạn có thể đã thấy một trào lưu bỗng nhiên xuất hiện ở khắp nơi, từ mạng xã hội đến đời sống thực. Không ai ra lệnh, nhưng mọi người cùng làm. Đó là một dạng cộng hưởng ở cấp độ hành vi. Nhưng quay lại với câu chuyện lớn hơn. Nếu hệ thống đang trải qua một dạng cộng hưởng nào đó, dù là do công nghệ, thông tin hay môi trường, thì điều gì sẽ xảy ra với những cấu trúc cũ? Câu trả lời thường khá rõ: những gì không phù hợp với nhịp mới sẽ bắt đầu gặp vấn đề. Không nhất thiết là biến mất ngay, nhưng sẽ chịu áp lực lớn hơn. Giống như một chiếc cầu được thiết kế cho tải trọng cũ, khi điều kiện thay đổi, nó có thể cần gia cố hoặc sẽ xuống cấp nhanh hơn. Tôi từng thấy một ví dụ khá hài hước. Một người cố dùng chiếc điện thoại từ 10 năm trước để chạy ứng dụng mới. Kết quả là máy giật là nóng lên và cuối cùng tắt nguồn. Không phải vì điện thoại xấu, mà vì nó không còn phù hợp với yêu cầu mới. Hệ thống xã hội đôi khi cũng vậy. Những mô hình hoạt động hiệu quả trong quá khứ, cách tổ chức công việc, cách truyền thông, cách ra quyết định có thể không còn phù hợp trong môi trường hiện tại. Và khi sự không phù hợp đó tích lũy đủ lâu, nó sẽ bộc lộ. Không phải bằng một tiếng nổ lớn, mà bằng hàng loạt lỗi nhỏ, chậm trễ, xung đột, thiếu hiệu quả. Nếu bạn làm trong một tổ chức, có thể bạn đã thấy điều này. Những quy trình cũ không còn theo kịp thực tế, nhưng vẫn được giữ lại vì trước giờ vẫn thế. Và rồi, mọi thứ trở nên nặng nề. Đó là lúc hệ thống cần thay đổi. Nhưng thay đổi không bao giờ dễ. Bởi vì hệ thống không phải là một cỗ máy vô tri, nó được tạo nên từ con người. Và con người thì có cảm xúc, có thói quen, có nỗi sợ. Chúng ta thường thích cái quen thuộc, ngay cả khi nó không còn tối ưu. Đó là lý do vì sao nhiều thay đổi chỉ xảy ra khi không còn lựa chọn nào khác. Khi áp lực đủ lớn, khi cộng hưởng đủ mạnh, hệ thống buộc phải điều chỉnh. Và đây là điểm thú vị, quá trình đó thường không đồng đều. Một số phần thay đổi nhanh, một số phần chậm hơn. Và trong khoảng thời gian đó, bạn sẽ thấy sự lệch pha nơi cái mới và cái cũ cùng tồn tại, đôi khi xung đột với nhau. Giống như khi bạn đang dùng một phần mềm mới, nhưng vẫn phải tương thích với dữ liệu cũ. Mọi thứ không phải lúc nào cũng mượt mà. Nhưng nếu nhìn dài hạn, đó là một phần của quá trình tiến hóa. Không phải lúc nào cũng êm ái, nhưng cần thiết. Vậy nên, khi bạn thấy những biến động xảy ra cùng lúc ở nhiều lĩnh vực khác nhau, có thể đó không phải là ngẫu nhiên, mà là dấu hiệu của một hệ thống đang đi vào cộng hưởng. Và trong trạng thái đó, mọi thứ có thể thay đổi nhanh hơn bình thường. Câu hỏi không phải là liệu nó có xảy ra hay không, mà là khi nó xảy ra, bạn đang ở đâu trong hệ thống đó? Bạn đang bị cuốn theo hay bạn nhận ra nhịp của nó? Và nếu bạn nhận ra, thì có lẽ bạn đã có một lợi thế nhỏ rồi. Phần 6. Những nhân vật gây tranh cãi. Khi một hệ thống bắt đầu biến động, con người thường có xu hướng tìm một gương mặt để gắn vào câu chuyện. Không phải vì mọi thứ thực sự xoay quanh một cá nhân, mà vì bộ não chúng ta dễ hiểu thế giới hơn khi có nhân vật chính. Và trong những năm gần đây, bạn chắc chắn đã thấy điều đó xảy ra ở quy mô toàn cầu. Có những người được xem là người thay đổi cuộc chơi,
có những người bị gọi là kẻ phá vỡ hệ thống, và cũng có những người vừa là cả hai, tùy theo góc nhìn của bạn. Một sự kiện trí tuệ đáng chú ý trong khoa học xã hội là hiện tượng cá nhân hóa lịch sử, tức là chúng ta có xu hướng gán những biến động lớn cho một vài cá nhân nổi bật, trong khi thực tế, các biến động đó thường là kết quả của rất nhiều yếu tố tích lũy. Nhưng điều đó không có nghĩa là cá nhân không quan trọng. Họ giống như chất xúc tác, không tạo ra phản ứng từ đầu, nhưng có thể làm nó xảy ra nhanh hơn, mạnh hơn và rõ ràng hơn. Trong bối cảnh hiện tại, có những nhân vật gây tranh cãi đến mức gần như ngày nào cũng xuất hiện trên tiêu đề. Người thì xem họ là anh hùng, người thì xem họ là vấn đề. Và điều thú vị là cả hai bên đều tin rằng mình đúng. Đây chính là lúc một cụm từ tranh luận học thuật công khai trở nên rất phù hợp. Thiên kiến xác nhận, con người có xu hướng tìm và tin vào những thông tin củng cố niềm tin sẵn có của mình và bỏ qua những thông tin trái ngược. Vì vậy, cùng một hành động, một quyết định, một phát ngôn có thể được diễn giải theo hai hướng hoàn toàn khác nhau. Tôi từng thấy một bài phát biểu được chia sẻ trên mạng. Một nhóm bình luận rằng đó là dũng cảm, thẳng thắn. Nhóm khác thì nói thiếu kiểm soát, gây chia rẽ. Và cả hai đều trích dẫn cùng một đoạn video. Nghe có vẻ khó tin, nhưng lại rất phổ biến. Một thông tin bên lề khá thú vị trong các nghiên cứu về truyền thông. Người ta phát hiện rằng cảm nhận của bạn về một nhân vật không chỉ phụ thuộc vào những gì họ làm, mà còn phụ thuộc vào khung câu chuyện mà bạn tiếp nhận. Nếu bạn được giới thiệu rằng một người là người cải cách, bạn sẽ nhìn hành động của họ theo hướng tích cực hơn. Nếu họ được giới thiệu là kẻ gây rối, bạn sẽ thấy cùng hành động đó đáng lo hơn. Nói cách khác, câu chuyện định hình cách chúng ta nhìn nhân vật. Và trong thời đại thông tin hiện nay, có rất nhiều câu chuyện cùng tồn tại. Điều này tạo ra một hiện tượng khá đặc biệt. Thực tế không chỉ bị tranh luận mà còn bị phân mảnh. Bạn và một người khác có thể sống trong cùng một thế giới, nhưng lại có cảm nhận hoàn toàn khác về những gì đang xảy ra. Giống như hai người xem cùng một bộ phim, nhưng mỗi người lại nghĩ mình đang xem một bộ phim khác. Quay lại với vai trò của các cá nhân nổi bật. Trong một hệ thống đang thay đổi, những người có phong cách khác biệt, nói thẳng hơn, làm khác đi thường thu hút sự chú ý lớn hơn. Họ phá vỡ những quy tắc quen thuộc và điều đó khiến người ta không thể bỏ qua. Nhưng chính vì vậy, họ cũng trở thành tâm điểm của tranh cãi. Một số người nhìn thấy ở họ sự cần thiết của thay đổi, một số khác nhìn thấy rủi ro. Và cả hai đều có lý do. Tôi từng nghe một câu nói khá hay: khi bạn thay đổi luật chơi, bạn không chỉ tạo ra người thắng mới mà còn tạo ra người thua mới. Và những người bị ảnh hưởng tiêu cực sẽ phản ứng. Điều này dẫn đến một vòng lặp: càng tranh cãi, càng thu hút chú ý, càng thu hút chú ý, càng có nhiều tranh cãi. Giống như một vòng xoáy. Nhưng nếu lùi lại một bước, nhìn rộng hơn, bạn sẽ thấy một điều thú vị. Những nhân vật này không xuất hiện một cách ngẫu nhiên. Họ thường nổi lên trong những giai đoạn mà hệ thống đã tích lũy đủ áp lực. Khi đó, chỉ cần một tác nhân phù hợp, mọi thứ sẽ bộc lộ nhanh hơn. Nói cách khác, họ không phải là nguyên nhân duy nhất, mà là một phần của bức tranh lớn hơn. Tuy nhiên, từ góc nhìn cá nhân, rất dễ để chúng ta tập trung hóa mọi thứ vào họ. Bởi vì điều đó đơn giản hơn. Thay vì phải hiểu một hệ thống phức tạp với hàng trăm yếu tố, chúng ta chỉ cần nghĩ tất cả là do người này. Nghe có vẻ hợp lý, nhưng thực tế thường phức tạp hơn nhiều. Có một ví dụ khá hài hước: khi một đội bóng thua, người ta thường đổ lỗi cho một cầu thủ. Nhưng nếu bạn xem lại trận đấu, bạn sẽ thấy có rất nhiều yếu tố chiến thuật, phong độ, may mắn đóng vai trò. Chỉ là một người dễ bị đổ lỗi hơn cả đội. Trong xã hội cũng vậy. Nhưng điều này không có nghĩa là bạn nên bỏ qua vai trò của cá nhân. Ngược lại, nó chỉ nhắc bạn rằng hãy nhìn họ trong bối cảnh rộng hơn. Họ là một phần của hệ thống, không phải toàn bộ hệ thống. Và khi bạn hiểu điều đó, bạn sẽ ít bị cuốn vào những tranh cãi cực đoan hơn.
Bạn có thể quan sát, phân tích, thậm chí có quan điểm riêng, nhưng không cần phải chọn phe một cách tuyệt đối. Bởi vì trong nhiều trường hợp, thực tế nằm đâu đó ở giữa. Không hoàn toàn trắng, không hoàn toàn đen, mà là rất nhiều sắc xám. Và trong một thế giới đang thay đổi nhanh, khả năng nhìn thấy những sắc xám đó có thể quan trọng hơn việc luôn đúng. Phần 7. Lằn ranh giữa khoa học và niềm tin. Khi câu chuyện đi đến đây, có một ranh giới bắt đầu hiện ra không rõ ràng, không có biển báo, nhưng đủ để bạn cảm nhận ranh giới giữa những gì chúng ta gọi là khoa học và những gì thường bị xếp vào niềm tin. Và thú thật, đây là đoạn mà nhiều người bắt đầu nhíu mày một chút. Bởi vì một bên là dữ liệu, thí nghiệm, đo lường, bên kia là trực giác, truyền thống và những hệ thống tư duy tồn tại hàng trăm, thậm chí hàng nghìn năm. Nghe như hai thế giới khác nhau. Nhưng điều thú vị là đôi khi chúng lại chạm vào cùng một câu hỏi. Một sự kiện trí tuệ đáng chú ý trong lịch sử, rất nhiều ý tưởng từng bị xem là phi khoa học sau này lại trở thành nền tảng của khoa học hiện đại. Không phải tất cả, tất nhiên, nhưng đủ để nhắc chúng ta rằng ranh giới giữa đã biết và chưa biết luôn thay đổi. Ví dụ đơn giản, cách đây vài trăm năm, ý tưởng rằng không khí có thành phần khác nhau từng bị nghi ngờ. Ngày nay, đó là kiến thức cơ bản. Điều này không có nghĩa là mọi niềm tin đều đúng. Nhưng nó cho thấy một điều, khoa học không phải là một bộ câu trả lời cố định, mà là một quá trình liên tục đặt câu hỏi. Và đôi khi, những câu hỏi đó trùng với những gì con người đã tự hỏi từ rất lâu. Trong bối cảnh hiện tại, khi nhiều người cảm nhận được sự thay đổi, dù là về thời gian, cảm xúc hay xã hội, một số bắt đầu tìm đến những hệ thống tư duy khác để giải thích. Diêm tinh, triết học cổ, các mô hình chu kỳ, tất cả đều quay lại trong các cuộc thảo luận. Và ngay lập tức, hai luồng phản ứng xuất hiện. Một bên nói, đây chỉ là cách con người tìm ý nghĩa trong sự hỗn loạn. Bên kia thì cho rằng có thể những hệ thống này chứa đựng những quan sát mà khoa học hiện đại chưa giải thích hết. Đây chính là cụm từ tranh luận học thuật công khai mà bạn sẽ thấy ở mọi nơi, giá trị của tri thức truyền thống. Có người xem nó là di sản cần tôn trọng, có người xem nó là thứ cần kiểm chứng lại. Cả hai đều có lý do. Một thông tin bên lề khá thú vị, nhiều nền văn minh cổ đại đã xây dựng các hệ thống quan sát thiên nhiên rất chi tiết, từ chu kỳ mùa, chuyển động của các vì sao, đến những biến động thời tiết. Dù không có công cụ hiện đại, họ vẫn phát hiện ra những quy luật lặp lại. Vấn đề là cách họ diễn giải những quy luật đó khác với khoa học ngày nay. Họ dùng biểu tượng, câu chuyện và ngôn ngữ mang tính hình ảnh. Còn chúng ta dùng số liệu, biểu đồ và mô hình toán học. Hai cách khác nhau, nhưng đôi khi mô tả cùng một hiện tượng. Điều này khiến một số người đặt câu hỏi, liệu có thể có những cầu nối giữa hai cách nhìn này không? Không phải để thay thế khoa học, mà để mở rộng cách chúng ta hiểu thế giới. Tất nhiên, đây là vùng đất rất dễ gây tranh cãi. Bởi vì nếu không cẩn thận, bạn có thể rơi vào hai cực, hoặc tin mọi thứ một cách thiếu kiểm chứng, hoặc bác bỏ mọi thứ không thuộc khuôn khổ quen thuộc. Cả hai đều không lý tưởng. Tôi từng thấy một cuộc tranh luận khá thú vị giữa hai nhóm. Một bên nói rằng mọi hiện tượng đều có thể giải thích bằng khoa học hiện đại. Bên kia thì tin rằng có những thứ vượt ngoài khả năng đo lường hiện tại. Và bạn biết điều buồn cười là gì không? Cả hai đều dùng từ logic để bảo vệ quan điểm của mình. Điều đó cho thấy logic không phải lúc nào cũng dẫn đến cùng một kết luận. Nó phụ thuộc vào giả định ban đầu. Vậy nên, thay vì cố gắng chọn một bên, có lẽ một cách tiếp cận hữu ích hơn là giữ một khoảng mở. Không phải tin tất cả, không phải phủ nhận tất cả, mà là quan sát, so sánh và chấp nhận rằng có những thứ chúng ta chưa hiểu hết. Đặc biệt trong một giai đoạn mà rất nhiều thứ đang thay đổi. Bởi vì khi môi trường thay đổi nhanh, những mô hình cũ, dù là khoa học hay niềm tin, đều cần được xem xét lại ở một mức độ nào đó. Không phải để phá bỏ, mà để cập nhật.
Giống như khi bạn cập nhật một bản đồ địa hình có thể không thay đổi, nhưng cách bạn hiểu và sử dụng bản đồ có thể cần điều chỉnh. Ở đây có một điểm rất quan trọng, sự khiêm tốn nhận thức. Nghe có vẻ triết học nhưng thực ra rất thực tế. Nó đơn giản là việc thừa nhận rằng mình có thể chưa biết hết. Và điều đó không phải là yếu điểm. Ngược lại, nó giúp bạn linh hoạt hơn khi đối mặt với những thông tin mới. Trong một thế giới mà dữ liệu thay đổi liên tục, khả năng giữ một tâm thế mở nhưng vẫn có chọn lọc có thể là một lợi thế lớn. Vậy nên, khi bạn nghe những câu chuyện, những lý thuyết, những cách giải thích khác nhau về cùng một hiện tượng, bạn không cần phải tin ngay, cũng không cần phải bác bỏ ngay. Bạn có thể để đó, quan sát thêm, xem nó có phù hợp với những gì bạn trải nghiệm không. Và theo thời gian, bạn sẽ tự xây dựng cho mình một cách hiểu riêng. Không phải hoàn hảo, nhưng đủ để bạn cảm thấy có định hướng. Và trong một thế giới đang chuyển động nhanh như hiện tại, có định hướng đôi khi đã là rất nhiều rồi. Phần 8. 3 dấu hiệu thay đổi thế giới. Nếu bạn nhìn lại toàn bộ những gì chúng ta đã nói, cảm giác thời gian thay đổi, cảm xúc con người biến động, hệ thống xã hội có dấu hiệu lệch nhịp và những cách lý giải khác nhau, thì có một câu hỏi tự nhiên xuất hiện. Liệu có những dấu hiệu cụ thể nào cho thấy thế giới đang thực sự chuyển dịch, hay tất cả chỉ là cảm nhận? Câu trả lời là có những dấu hiệu, nhưng cách bạn diễn giải chúng sẽ quyết định bạn thấy điều gì. Ở đây, tôi muốn nói đến 3 loại sự kiện mà trong vài năm gần đây xuất hiện với tần suất cao hơn, hoặc ít nhất là được chú ý nhiều hơn. Không phải để khẳng định điều gì tuyệt đối, mà để bạn có thêm một góc nhìn. Dấu hiệu đầu tiên, sự thay đổi trong cách thông tin được công bố và lan truyền. Bạn có để ý không, ngày càng có nhiều tài liệu, dữ liệu hoặc câu chuyện trước đây ít được nhắc đến, bây giờ lại xuất hiện công khai hơn. Không phải tất cả đều chính xác, nhưng rõ ràng là độ mở của thông tin đã tăng lên. Một sự kiện trí tuệ đáng chú ý trong lĩnh vực truyền thông là khái niệm phi tập trung hóa thông tin. Trước đây, thông tin chủ yếu đi qua một số kênh lớn. Bây giờ, bất kỳ ai cũng có thể tạo và chia sẻ nội dung. Điều này có hai mặt. Một mặt, nó giúp nhiều góc nhìn được xuất hiện. Những câu chuyện trước đây bị bỏ qua, giờ có cơ hội được nói ra. Mặt khác, nó cũng khiến việc phân biệt đúng, sai trở nên khó hơn. Bạn không chỉ nhận thông tin, bạn phải xử lý, đánh giá và chọn lọc. Và đó là một kỹ năng, không phải ai cũng được chuẩn bị sẵn. Một thông tin bên lề khá thú vị, có nghiên cứu cho thấy khi lượng thông tin tăng lên quá nhiều, con người có xu hướng dựa vào cảm xúc hoặc niềm tin sẵn có để quyết định điều gì là đúng, thay vì phân tích kỹ từng dữ kiện. Nói cách khác, càng nhiều thông tin, chưa chắc bạn càng hiểu rõ. Đó là nghịch lý của thời đại này. Dấu hiệu thứ hai, những thay đổi trong cách chúng ta hiểu về thế giới xung quanh. Không chỉ là khoa học hay công nghệ, mà là cách chúng ta đặt câu hỏi. Ví dụ, những chủ đề từng bị xem là bên lề như nhận thức, ý thức hay những hiện tượng khó giải thích đang dần được đưa vào thảo luận nghiêm túc hơn trong một số cộng đồng nghiên cứu. Tất nhiên, không phải tất cả đều được chấp nhận rộng rãi, nhưng việc chúng được nhắc đến đã là một thay đổi. Đây là nơi mà cụm từ tranh luận học thuật công khai trở nên quen thuộc, mở rộng phạm vi nghiên cứu. Có người cho rằng khoa học cần mở rộng để khám phá những câu hỏi mới. Có người lại cảnh báo rằng nếu không cẩn thận, chúng ta có thể làm loãng tiêu chuẩn kiểm chứng. Một lần nữa, hai góc nhìn và không bên nào hoàn toàn sai. Nhưng điều đáng chú ý là ranh giới của những gì được phép hỏi đang thay đổi. Và điều đó luôn đi kèm với sự bất ổn. Bởi vì khi câu hỏi thay đổi, câu trả lời cũ có thể không còn đủ nữa. Dấu hiệu thứ ba, sự tái cấu trúc trong các hệ thống lớn, từ kinh tế, chính trị đến cách các quốc gia tương tác với nhau. Bạn không cần phải là chuyên gia để nhận ra điều này. Chỉ cần theo dõi tin tức một thời gian, bạn sẽ thấy các mối quan hệ thay đổi, các chính sách điều chỉnh và những chiến lược mới xuất hiện.
Nhưng điều quan trọng không phải là từng sự kiện riêng lẻ, mà là tốc độ của chúng. Những thay đổi từng mất nhiều năm, giờ có thể diễn ra trong vài tháng. Một ví dụ đơn giản, cách các công ty, tổ chức phải thích nghi với công nghệ mới. Những ai không theo kịp sẽ gặp khó khăn rất nhanh. Tôi từng nghe một câu khá hay, thay đổi không còn là sự kiện, nó là trạng thái mặc định. Nghe hơi mệt, nhưng có vẻ đúng. Khi thay đổi trở thành bình thường, thì sự ổn định lại trở thành thứ hiếm. Và đó là lý do vì sao nhiều người cảm thấy không chắc chắn. Không phải vì có một sự kiện cụ thể nào đó quá lớn, mà vì có quá nhiều thay đổi nhỏ cùng xảy ra. Giống như khi bạn đứng trên một nền đất không ngừng rung nhẹ, không đủ để ngã, nhưng đủ để bạn không bao giờ hoàn toàn thư giãn. Và khi bạn đặt 3 dấu hiệu này cạnh nhau, thông tin mở hơn, câu hỏi rộng hơn và hệ thống thay đổi nhanh hơn, bạn bắt đầu thấy một bức tranh. Không phải là một cuộc khủng hoảng theo nghĩa truyền thống, mà là một quá trình chuyển dịch, chậm ở một số nơi, nhanh ở những nơi khác và không đồng đều. Điều này giải thích tại sao hai người có thể nhìn cùng một thế giới nhưng có cảm nhận hoàn toàn khác. Người thì thấy cơ hội, người thì thấy rủi ro. Và cả hai đều có lý do. Bởi vì họ đang đứng ở những vị trí khác nhau trong cùng một quá trình. Một người có thể đang hưởng lợi từ sự thay đổi nên họ thấy tích cực. Người khác có thể đang bị ảnh hưởng tiêu cực nên họ thấy bất ổn. Không ai sai, chỉ là góc nhìn khác nhau. Và khi bạn hiểu điều đó, bạn sẽ ít bị cuốn vào những tranh luận kiểu ai đúng, ai sai hơn. Thay vào đó, bạn có thể bắt đầu hỏi một câu hỏi khác. Trong bức tranh này, mình đang ở đâu? Và quan trọng hơn, mình muốn di chuyển theo hướng nào? Bởi vì dù thế giới có thay đổi theo cách nào, bạn vẫn có một phần kiểm soát, không phải toàn bộ, nhưng đủ để tạo ra sự khác biệt trong trải nghiệm của chính mình. Và có lẽ đó mới là điều quan trọng nhất. Phần 9, con người trong thời kỳ chuyển đổi. Đến lúc này, nếu bạn vẫn đang theo dõi, có lẽ bạn đã bắt đầu nhận ra một điều. Câu chuyện này không còn nằm ở thế giới đang thay đổi như thế nào nữa, mà chuyển dần sang con người phản ứng với sự thay đổi đó ra sao. Và đây mới là phần quan trọng nhất. Bởi vì bạn không thể kiểm soát toàn bộ hệ thống, nhưng bạn luôn có thể điều chỉnh cách mình tương tác với nó. Trong một giai đoạn mà mọi thứ chuyển động nhanh, một hiện tượng bắt đầu xuất hiện rõ rệt: sự phân hóa. Không phải theo kiểu chia phe rõ ràng như trong phim, mà là những khác biệt dần dần trong cách suy nghĩ, cách sống và cách con người xử lý thông tin. Một sự kiện trí tuệ đáng chú ý trong tâm lý học hiện đại là khái niệm quá tải lựa chọn. Khi có quá nhiều lựa chọn, con người không cảm thấy tự do hơn, mà thường cảm thấy căng thẳng hơn, khó quyết định hơn. Và nếu bạn nhìn vào cuộc sống hiện tại, bạn sẽ thấy điều đó ở khắp nơi. Thông tin quá nhiều, quan điểm quá nhiều, lối sống quá nhiều. Bạn có thể trở thành bất cứ ai, làm bất cứ điều gì, ít nhất là về lý thuyết. Nhưng chính vì vậy, bạn cũng dễ mất phương hướng. Một thông tin bên lề khá thú vị, có nghiên cứu cho thấy khi con người phải đưa ra quá nhiều quyết định trong ngày, chất lượng quyết định sẽ giảm dần theo thời gian. Điều này được gọi là mệt mỏi quyết định. Nói cách khác, càng về cuối ngày, bạn càng dễ chọn phương án đơn giản nhất, không phải phương án tốt nhất. Và trong một thế giới đầy lựa chọn, điều này xảy ra liên tục. Kết quả là gì? Một số người bắt đầu tìm cách giảm tải, họ đơn giản hóa cuộc sống, giảm bớt thông tin, tập trung vào những gì quan trọng. Một số khác thì tiếp tục chạy nhanh hơn, cố gắng theo kịp mọi thứ. Hai hướng đi khác nhau, không có đúng sai tuyệt đối, nhưng chúng dẫn đến những trải nghiệm rất khác. Đây là nơi cụm từ tranh luận học thuật công khai xuất hiện: thích nghi hay tối ưu hóa. Một số người tin rằng chúng ta cần thích nghi với tốc độ mới của thế giới. Một số khác cho rằng cần tối ưu hóa lại cách sống chậm hơn, có chọn lọc hơn. Bạn có thể thấy hai xu hướng này song song tồn tại.
người thì dùng công nghệ để làm mọi thứ nhanh hơn, hiệu quả hơn. Người khác lại tìm cách tách khỏi công nghệ trong một khoảng thời gian để lấy lại sự tập trung. Tôi từng thử cả hai. Có những ngày tôi dùng mọi công cụ để làm việc nhanh nhất có thể và cảm thấy khá hiệu suất. Nhưng cũng có những ngày tôi tắt hết thông báo, chỉ làm một việc duy nhất và cảm thấy nhẹ đầu hơn hẳn. Vấn đề là bạn không thể duy trì cả hai trạng thái cùng lúc. Bạn phải chọn ít nhất là trong từng khoảng thời gian. Và đó chính là nơi sự phân hóa xảy ra. Không phải ai cũng chọn giống nhau. Không phải ai cũng cần chọn giống nhau. Nhưng mỗi lựa chọn đều có hệ quả. Một điều thú vị nữa, khi thế giới thay đổi nhanh, những người có trục ổn định nội tại thường thích nghi tốt hơn. Nghe hơi trừu tượng, nhưng thật ra khá đơn giản. Đó là những người có giá trị rõ ràng, biết mình muốn gì và không quá phụ thuộc vào việc môi trường bên ngoài thay đổi như thế nào. Họ không miễn nhiễm với áp lực, nhưng họ ít bị cuốn đi hơn. Giống như khi bạn đứng trong dòng nước chảy, nếu bạn có điểm bám, bạn sẽ giữ được vị trí tốt hơn. Còn nếu không, bạn sẽ bị cuốn theo. Trong khi đó, những người chưa xác định rõ điểm bám của mình, họ dễ bị ảnh hưởng bởi xu hướng, bởi ý kiến xung quanh và bởi dòng thông tin liên tục. Hôm nay, họ tin điều này, ngày mai họ lại bị thuyết phục bởi điều khác. Không phải vì họ thiếu thông minh, mà vì môi trường quá nhiều tín hiệu và não bộ đang cố xử lý tất cả. Một ví dụ khá đời thường, bạn mở mạng xã hội và thấy 10 người nói 10 quan điểm khác nhau về cùng một vấn đề. Nếu bạn không có nền tảng riêng, bạn sẽ rất dễ dao động. Và sự dao động đó lặp lại nhiều lần sẽ tạo ra cảm giác không chắc chắn. Không chắc mình đúng, không chắc nên làm gì, không chắc nên tin ai. Đó là trạng thái mà rất nhiều người đang trải qua. Nhưng điều quan trọng là trạng thái này không phải là kết thúc. Nó là một giai đoạn. Một giai đoạn mà bạn đang lọc, đang thử, đang tìm ra điều gì phù hợp với mình. Và nếu bạn nhìn theo hướng đó, thì sự không chắc chắn không còn là vấn đề mà là một phần của quá trình. Tất nhiên, nói thì dễ hơn làm. Bởi vì khi bạn đang ở trong đó, cảm giác có thể rất mệt. Bạn muốn có câu trả lời rõ ràng. Bạn muốn biết mình đang đi đúng hướng. Nhưng đôi khi, câu trả lời không đến ngay. Và đó là lúc bạn cần một thứ đơn giản hơn. Một vài nguyên tắc nhỏ. Không cần quá lớn lao. Chỉ cần đủ để bạn không bị lạc. Ví dụ, giới hạn lượng thông tin bạn tiếp nhận mỗi ngày. Dành thời gian cho những thứ giúp bạn bình tĩnh hơn đọc, đi bộ, hoặc đơn giản là không làm gì. Nghe có vẻ cơ bản, nhưng trong một thế giới luôn thúc bạn phải làm nhiều hơn, nhanh hơn, việc làm ít lại một chút đôi khi lại là lựa chọn khó hơn và cũng cần thiết hơn. Bởi vì cuối cùng, dù hệ thống có thay đổi như thế nào, trải nghiệm của bạn vẫn diễn ra trong chính bạn. Và nếu bạn giữ được sự rõ ràng ở đó, thì dù bên ngoài có biến động ra sao, bạn vẫn có một nơi ổn định để quay về. Hướng đi cho cá nhân. Nếu bạn đi cùng tôi đến tận đây, thì có lẽ bạn đã nhận ra câu chuyện này chưa bao giờ chỉ là về thế giới đang thay đổi. Nó luôn là về một thứ gần hơn nhiều cách bạn đứng trong sự thay đổi đó. Không phải để chống lại nó, không phải để kiểm soát nó, mà là để hiểu mình đang ở đâu và mình muốn đi theo hướng nào. Bởi vì dù chúng ta có nói bao nhiêu về hệ thống, về cộng hưởng, về thông tin hay cảm xúc, thì cuối cùng mọi thứ đều hội tụ lại ở một điểm rất nhỏ. Một con người ngồi trước màn hình, đang lắng nghe, đang suy nghĩ và có thể đang tự hỏi mình nên làm gì với tất cả những điều này. Câu trả lời thật ra không phức tạp như bạn nghĩ, nhưng nó cũng không phải là một công thức. Một sự kiện trí tuệ đáng chú ý trong khoa học hành vi là những thay đổi nhỏ, lặp lại đều đặn, thường có tác động lớn hơn những thay đổi lớn nhưng ngắn hạn. Người ta gọi đó là hiệu ứng tích lũy. Nói cách khác, không cần phải thay đổi toàn bộ cuộc sống của bạn trong một ngày. Chỉ cần điều chỉnh một chút.
Ví dụ, bạn bắt đầu chú ý hơn đến cách mình tiếp nhận thông tin. Không phải tin tất cả, cũng không phải nghi ngờ tất cả, mà là chọn lọc. Bạn nhận ra khi nào mình đang bị cuốn vào cảm xúc tiêu cực và biết cách dừng lại một chút. Bạn dành thời gian cho những thứ giúp mình trở về trạng thái bình thường, dù đó là một cuộc trò chuyện thật, một buổi đi bộ, hay chỉ là vài phút yên tĩnh. Nghe có vẻ đơn giản, nhưng trong một thế giới luôn thúc đẩy bạn phải phản ứng nhanh, phải cập nhật liên tục, sự chậm lại trở thành một kỹ năng. Một thông tin bên lề khá thú vị, trong nhiều nghiên cứu về hiệu suất cao, người ta phát hiện rằng những người làm việc hiệu quả nhất không phải là người làm nhiều nhất, mà là người biết khi nào nên nghỉ. Nghe hơi trái ngược với những gì chúng ta thường nghĩ, đúng không? Nhưng nếu bạn suy nghĩ kỹ, nó khá hợp lý. Bạn không thể duy trì trạng thái cao độ liên tục. Não bộ cần khoảng nghỉ để xử lý, để sắp xếp lại. Và trong những khoảng nghỉ đó, đôi khi bạn lại có những nhận ra quan trọng nhất. Đây cũng là lúc một cụm từ tranh luận học thuật công khai xuất hiện: cân bằng đồng. Không phải là giữ mọi thứ luôn ổn định, mà là liên tục điều chỉnh để phù hợp với hoàn cảnh. Giống như khi bạn đi xe đạp, bạn không đứng yên, bạn luôn di chuyển, nhưng bạn vẫn giữ được thăng bằng. Cuộc sống hiện tại có lẽ cũng vậy. Không có trạng thái ổn định tuyệt đối, chỉ có khả năng thích nghi. Và khả năng đó không đến từ việc bạn biết hết mọi thứ, mà từ việc bạn hiểu rõ một số điều cơ bản về chính mình. Bạn phản ứng thế nào khi căng thẳng? Bạn cần gì để hồi phục? Điều gì thực sự quan trọng với bạn, không phải theo xã hội, mà theo cảm nhận của bạn? Những câu hỏi này không có đáp án chung. Mỗi người sẽ có câu trả lời khác nhau. Nhưng việc đặt câu hỏi đã là một bước quan trọng. Tôi từng nghĩ rằng mình cần hiểu hết mọi thứ để cảm thấy yên tâm. Nhưng càng tìm hiểu, tôi càng nhận ra thế giới này phức tạp hơn mình tưởng rất nhiều. Và có lẽ mục tiêu không phải là hiểu hết, mà là hiểu đủ. Đủ để bạn không bị cuốn đi. Đủ để bạn đưa ra những lựa chọn phù hợp với mình. Đủ để bạn giữ được một cảm giác ổn định, ngay cả khi bên ngoài không ổn định. Và nếu bạn có thể làm được điều đó, thì dù thế giới có thay đổi theo cách nào, bạn vẫn có một nền tảng để đứng vững. Không hoàn hảo, nhưng đủ vững. Bây giờ, khi chúng ta dần khép lại câu chuyện này, tôi muốn bạn thử làm một điều rất đơn giản. Không cần suy nghĩ quá nhiều. Chỉ cần hít một hơi thật chậm và để ý xem trong khoảnh khắc đó, mọi thứ xung quanh bạn, âm thanh, ánh sáng, suy nghĩ đang ở đâu. Không phải ngày mai, không phải tuần sau, mà là ngay lúc này. Bởi vì dù thời gian có trôi nhanh đến đâu, thì trải nghiệm của bạn luôn diễn ra trong hiện tại. Và nếu bạn giữ được sự chú ý ở đó, thì bạn sẽ không bị lạc quá xa. Giọng nói của tôi có thể dừng lại ở đây, nhưng nhịp điệu của câu chuyện thì vẫn tiếp tục theo cách riêng của bạn. Chậm lại một chút, nhẹ hơn một chút. Không cần vội vàng hiểu hết, chỉ cần ở lại đủ lâu để cảm nhận, rồi mọi thứ sẽ dần rõ hơn. Không phải ngay lập tức, mà là từ từ. Giống như khi bạn nhìn vào một khung cảnh trong bóng tối và mắt bạn dần quen với ánh sáng. Những chi tiết trước đó không thấy sẽ hiện ra, và bạn nhận ra mọi thứ vẫn ở đó. Chỉ là bạn cần thời gian để nhìn thấy. Câu chuyện chúng ta vừa đi qua không nhằm đưa ra một kết luận tuyệt đối, mà là mở ra một cách nhìn. Một cách nhìn về một thế giới đang chuyển động nhanh hơn, phức tạp hơn, và đôi khi khó hiểu hơn. Từ cảm giác thời gian trôi nhanh đến những thay đổi trong cảm xúc con người, từ những biến động của hệ thống đến cách chúng ta phản ứng, tất cả tạo thành một bức tranh không hoàn toàn rõ ràng, nhưng đủ để bạn cảm nhận được rằng có điều gì đó đang diễn ra. Không phải theo kiểu kịch tính, mà là âm thầm. Và trong bức tranh đó, bạn không chỉ là người quan sát, bạn là một phần của nó. Điều quan trọng không phải là bạn hiểu hết mọi thứ,
mà là bạn nhận ra mình có thể điều chỉnh cách mình trải nghiệm chúng. Chậm lại khi cần, tập trung khi có thể, và giữ cho mình một khoảng không gian đủ yên tĩnh để không bị cuốn đi hoàn toàn. Bây giờ, khi câu chuyện khép lại, bạn có thể không có tất cả câu trả lời, nhưng có lẽ bạn đã có thêm một vài câu hỏi, và đôi khi đó là điều cần thiết. Giờ thì hãy để mọi thứ lắng xuống. Âm thanh xung quanh bạn nhẹ dần, những suy nghĩ cũng chậm lại. Không cần cố giữ chúng, chỉ cần để chúng trôi qua. Bạn không cần làm gì thêm, chỉ cần ở đây, trong khoảnh khắc này, yên tĩnh, nhẹ nhàng và đủ an toàn. Chúc ngủ ngon.